Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của thần ấn Vương tọa, Ma Thần Hoàng sau khi biết tin Austin Griffin chính là tọa kỵ của Long Hạo Thần thì đã không tiếp bất cứ giá nào, phát động thánh chiến và ra lệnh toàn tộc truy sát chính cháu ngoại của mình. Ai có thể ngờ rằng để đưa ra quyết định này, Ma Thần Hoàng đã phải cân nhắc rất nhiều, bởi ngay từ lần đầu tiên gặp Long Hạo Thần tại khu ma quan thì Phong Tú đã nhìn trúng thiên tư và năng lực của hắn. Ông đã quyết định bồi dưỡng và cho đứa cháu này thời gian trưởng thành để trong tương lai sẽ nâng đỡ hắn trở thành người thừa kế ngôi vị Ma Thần Hoàng của mình. Thế nhưng, sự cố Ma Thần Trụ bị phá hủy đã xảy ra, Ma Thần Hoàng không thể lấy mạng thần hủy diệt nên đã lợi dụng huyết khế của nó với Long Hạo Thần mà đưa ra quyết định sẽ tiêu diệt hắn. Chính vì thế, toàn bộ đại quân ma tộc đã áp sát khu ma quan, bắt nhân tộc phải giao nộp ra Long Hạo Thần. Tuy nhiên, đối với Quang Minh chi tử ngàn năm có một thì Liên minh Thánh Điện sao có thể cam lòng nói giao là giao ra được. Cho nên, nhân tộc đã quyết định liều mạng chống lại mối đe dọa của đội quân ma tộc. Trong thời gian cuộc chiến diễn ra, Long Hạo Thần biết tin ma thần Ngọa Sa Khắc hiện tại đang suy yếu từ miệng Nguyệt Dạ. Nghĩ rằng đây là cơ hội tốt để loại bỏ trụ ma thần này nên hắn đã liều mạng xông vào Tinh Ma Cung. Tuy nhiên không thể ngờ rằng đây thực chất lại là một cái bẫy của Ma Thần Hoàng. Khoảnh khắc đối diện với người đứng đầu ma tộc, Long Hạo Thần hết đường lui đã đề nghị được cùng ông giao chiến. Vì vậy, một màn combat hết sức mãn nhãn của hai ông cháu đã liền diễn ra. Lúc này, trong lòng Phong Tú vô cùng phức tạp, thông qua giao chiến, ông có thể cảm nhận được tiểu tử này chỉ trong thời gian ngắn đã tiến bộ rất nhiều. Tuy nhiên, với thân phận là kẻ đứng đầu toàn tộc, Phong Tú không được phép mềm lòng, ông buộc phải lấy mạng đứa cháu trai của mình. Ngay khi mục kích của ông xuyên qua trái tim Long Hạo Thần thì hắn đã ngưng thở, toàn bộ Săn Ma đoàn của hắn lúc này đều đau buồn khôn xiết, thậm chí Thánh Thải Nhi đang mất trí cũng bị tràng cảnh này làm cho cảm xúc bị kích động. Chính vì thế, toàn bộ ký ức về người mình yêu đã ùa về, tuy nhiên giờ đây hắn đã không còn trên thế gian, khiến cô nàng cũng không thiết sống. Rất may, sau khi thoát khỏi khu ma quan, Dạ Tiểu Lệ đã nói cho mọi người biết Y Lai Khắc Tư có khả năng hồi sinh Long Hạo Thần, thế là Thải Nhi đem theo quyết tâm dũng cảm xông vào Vĩnh Hằng Chi Tháp. Sau khi vượt qua thử thách cực kỳ gian nan của tháp Vĩnh Hằng, cô mang Long Hạo Thần đến trước mặt Y Lai Khắc Tư, Thánh Thải Nhi sẵn sàng hy sinh mạng sống của mình vì đối phương, vì hồi sinh Long Hạo Thần mà không chút do dự, muốn tự móc tim của mình ra. Còn Long Hạo Thần vì Thải Nhi mà thà rằng từ bỏ tín ngưỡng đối với ánh sáng của Quang Minh chi tử, cho nên tình yêu của cả hai đã cảm hóa được Y Lai Khắc Tư. Ông đã tách ra lực lượng Quang Minh tích lũy hàng nghìn năm của mình để tạo ra Vĩnh Hằng Chi Tâm, đồng thời dùng Vĩnh Hằng Chi Tâm hồi sinh Long Hạo Thần và giao truyền thừa của Tử Linh Thánh Pháp Thần cho Thải Nhi. Hạo Thần sau khi hồi sinh đã dẫn dắt liệt ma đoàn Quan Chi Thần Hy tham gia trận chiến cuối cùng. Tuy nhiên, sự thật trớ trêu thay khi Austin Griffin đã sống lại, toàn bộ nhân loại và ma tộc đối diện nguy cơ bị hủy diệt. Thì ra, khi Long Hạo Thần bị Phong Tú hạ sát thì Hạo Nguyệt không biến mất, thực chất linh hồn của nó đã bị Austin Griffin cắn nuốt. Mà giờ đây, tại trận chiến cuối cùng, để có thể lấy mạng một kẻ bán thần như Ma Thần Hoàng, sức mạnh Long Hạo Thần gần như đạt đến gấp 10, đã kích hoạt thiên khiển chi thần trong cơ thể Hạo Nguyệt. Chính vì thế, ngay tại khoảnh khắc ấy, cái đầu hủy diệt thứ 9 của Hạo Nguyệt đã tiến hóa, nó chân chính tìm về lực lượng vốn có của thần Thiên Chu 9 đầu kỳ Mỹ Lạp. Cuộc đại chiến cuối cùng của nhân tộc và ma tộc đã phải dừng lại, ai mà ngờ lúc trước vẫn là tử địch, đối kháng nhau hơn 6.000 năm, cường giả nhân loại và ma tộc trong khoảnh khắc này hợp tác. Chính Austin Griffin cũng không ngờ, cho nên nó rốt cuộc rơi vào cạm bẫy Ma Thần Hoàng đã chuẩn bị trước đó là thập điện Cửu Thiên Diệt Thần đại trận. Tuy nhiên, đại trận này thật sự có thể hủy diệt Austin Griffin sao? Trước đây, nó đã cùng Long Hạo Thần và Săn Ma đoàn của hắn phá hủy đi vài cây trụ ma thần, cho nên đại trận không đầy đủ này không thể làm khó được nó. Chính tại lúc Long Hạo Thần đưa ra quyết định sẽ đồng quy vu tận đến cùng để bảo vệ nhân loại, thì hắn nghe được giọng nói của Ma Thần Hoàng. Hạo Thần, chúng ta không thể chống chọi được nữa, không ngờ lại là ngươi cùng ta đi đến thế giới khác, nhưng có thể nghe ngươi kêu một tiếng ông ngoại, ta rất vui vẻ. Thông qua linh hồn dao động, Ma Thần Hoàng nói cho hắn, trên đời này đã không còn lực lượng gì chiến thắng được Austin Griffin, sơ hở duy nhất của Austin Griffin chính là Long Hạo Thần. Chỉ có huyết khế của Long Hạo Thần mới là hạn chế duy nhất của nó, đây cũng là cơ hội cuối cùng của bọn họ. Bởi vậy, khi Long Hạo Thần bay lên trời phát động công kích tự sát hướng Austin Griffin thì kế hoạch của hắn và Ma Thần Hoàng đã bắt đầu. Trong chớp mắt này, khi sắp hy sinh Long Hạo Thần chưa cảm giác rõ ràng, phần huyết mạch Hạo Nguyệt trong người hắn sôi sụp. Vậy là 8 cái đầu còn lại của Hạo Nguyệt đã thức tỉnh, nó biến thành ánh sáng tím đậm đặc dung hợp với Long Hạo Thần. Khi tử kim Hạo Nguyệt giáp phủ lên toàn thân, hắn bỗng phát hiện mình đã tiến vào cấp thần. Khoảnh khắc này đây, Ma Thần Hoàng Phong Tú cũng biến thành nghịch thiên ma thần kiếm. Giờ phút này, một luồng sáng tím từ tay phải Long Hạo Thần vươn ra. Hắn vội vàng chuyển nghịch thiên ma thần kiếm sang tay trái, xuất hiện trong tay phải của hắn chính là tử kim Hạo Nguyệt kiếm. Khoảnh khắc song kiếm trên tay Long Hạo Thần kích phát ra, cũng là lúc cái kết của thần ấn Vương tọa được hé lộ. Video đến đây là hết, các bạn hãy đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết được kết cục cuối cùng sẽ ra sao ở video tiếp theo nha.